Đâu. Đi vẽ Vẽ đi. tiếp đi. Coi như cháu vẽ ở bàn học đi. Mẹ ngồi đằng này nè. Được thế người chịu biết xe. Thôi được rồi. Nãy. Đúng rồi, đấy là nhà nào cũng có bàn thờ, ít nhất cũng có bàn thờ, chứ nếu ngoài đó không có gì cũng có bàn thờ. Đúng rồi, dù là chỉ một chén nước thôi người ta cũng dâng lên đấy. Vậy với ý nghĩa, thấy người Việt sống có ý nghĩa hơn. Như kiểu cháu mang cho bác những cái đồ này này, thì bác cũng trân trọng bác lên trên ban thờ để thắp hương cho tổ tiên đấy. Vâng. Xong bắt đầu mình mới có nghĩa là mình thắp hương xong mình mới ăn cho mọi người ăn. Vâng. Ngày Tết thì nó đầy đủ hơn, nhưng ngày thường thì nó không được đầy đủ như ngày Tết. Vâng. Quay cái cảnh thắp hương có sao? Không. Thì sẽ khiến cho ban giám khảo đây bọn em bị sẽ còn lần sau em có khả năng để minh họa về ghép tay hoặc là thể hiện qua về ý tưởng qua khả năng ghép tay của em. Cả ba giám khảo đều rất ấn tượng với những bản vẽ tay của em. Có thể là em sử dụng thêm một chút là về làm mô hình không gì đó trong portfolio của em. Một số đồ ảnh rất Ngay từ hồi học năm 2 là em chưa có nhiều kinh nghiệm về vẽ máy hay là về cái kiến thức chuyên môn về công trình ấy, thì em đã đi thực tập ở công ty chuyên làm về mô hình, hoặc là em nhận cái software để làm mô hình. Em nghĩ là em có một chút năng khiếu và khéo tay trong cái việc làm mô hình đấy. tập trung vào cái lĩnh vực này không? Em muốn là mình sẽ tham gia vào nhiều Đấy, cháu uống đi, nước mát mà nhé. Vâng. Bác trai đang làm cơm kệ. Đang làm cơm. Vâng. Hôm cháu ở khách sạn chắc là ấy lắm nhỉ, là rét lắm phải không? Rét, vâng. Về cái phòng nó không có ấm bằng không có ấm. Thế cho nên phải mặc thêm áo vào như thế này là ấm. Vâng. Được 10 âm. Không mà thật là nãy cháu có ăn rồi á, quên á. Thôi nhưng mà ăn cho vui mà Ăn cháu, vui, đây là vâng. tình cảm thôi mà. Vâng. Con cháu cũng có thiếu gì chỗ ăn đâu, đúng không? Ngày hôm trước ấy là công việc đáng lẽ hôm nay bác cũng đi đám cưới, hôm qua cũng đi đám cưới, nhưng mà thường là mình không đi, mình gửi phong bì ấy. Vâng. Vì sợ cháu đến là nhỡ ra không có bác ở nhà ấy. Thế là đến tận Vinh Hình Nam à? Ăn cơm thì lâu. Ở trên nhà. Cơm lâu. Cho anh ngồi đây chờ lạnh quá về. Xong rồi Liên làm cơm. Mẹ cái thằng này nó ăn gì mà lâu thế. Về rồi cho bác.
Thì mới lần đầu gặp. Okay guys, so with the trip up to the hill tribe, up to the mountains, we've decided on 19 million. I'm just going to hand that over to Bac Thanh, and Bac Thanh has the program, organized. So thì cái hành trình như thế nào mà Bac Thanh nói? Thưa cái nhà tài trợ là gần đây là đợi đến sang tuần tới là lên tài trợ các trường ở xã vùng cao, huyện là Bắc, tỉnh Hòa Bình để cho các em học sinh cùng thầy cô giáo có một chút quà để động viên thầy cô cũng như là các em ở những nơi vùng sâu vùng xa hiện nay là thiếu rất nhiều, như là quần áo ấm này, chăn này và đồ dùng. Ngoài ra nữa là như kiểu về thực phẩm ấy thì là các em thiếu như là sữa, mì chính, đường, thì để phục vụ cho các em có sức khỏe thì cũng thay mặt là các nhà tài trợ đây để giúp đỡ các em học sinh ở xã vùng cao, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình để cô và chú Choi để lên trên trường đấy để tài trợ cho nhà trường trên vùng cao, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình. Vâng. Ok thì Ngủ chưa? Cô quay lại được không? Được chứ. Nhưng mà giờ là cái hành trình cụ thể là Nga diễn ra mình làm gì cụ thể, cái phí dùng như thế nào? Vâng. Nãy Em thì em dự tính là trong cái đợt mà đi tài trợ vùng cao này để động viên cho các thầy cô giáo cũng như là các em học sinh ấy. Vâng. Để đạt thành tích cao hơn trong học tập thì em dự tính là sẽ trao quà cho 50 học sinh trong trường của một chi tại huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình ấy. Vâng. Và thêm 30 phần quà nữa là cho các gia đình trong thôn bản ở trên đấy với những người mà có hoàn cảnh khó khăn đấy. Vâng. Thì em mong là các nhà tài trợ sẽ hỗ trợ cho anh em mình trong quá trình đồng hành trong quá trình tài trợ. Vâng. Thì nhà tài trợ gửi 19 triệu mình dùng như thế nào? Thì 19 triệu đấy thì em nghĩ là với 80 phần quà thì mỗi phần quà trị giá là 200.000. Vâng. 200.000 đấy thì bao gồm là có mì tôm, dầu ăn này, sữa. Đấy, hoặc là mua thêm áo ấm, tất len gì đấy. Áo ấm và Giày dép. Giày dép. Với cái chăn bao lông. Vâng. Chỉ giá tầm khoảng là hơn 200, 100 gì đấy. Vâng. Thì anh gửi trước cái 19 triệu cái tiền cho cái hành trình này, tài trợ cho cái hành trình này để trả cái chi phí đó, xong mình sẽ thực hiện. Và em khi em cầm số tiền này thì em hứa là sẽ làm hết sức mình, làm tròn trách nhiệm, và em xin cảm ơn tất cả các nhà tài trợ ạ. Okay. Thank you everyone. Vâng. Em cảm ơn anh Choi nhá, cảm ơn các nhà tài trợ nhá. Vâng. Ok. Thì lúc đó mình sẽ thực hiện vài ngày sau nhá. Thì kết thúc đây. Rồi. Sao đủ không? Đếm lại có dư không? Dư trả lại. Đâu, không có dư. Bây giờ Nga nhá đã nhận tiền của anh, là con cũng như hôm nọ đấy, là con gọi cho các nhà phân phối được giá nó, nói chung là gọi cho nhà phân phối thì giá nó hạ hơn, và con sẽ cầm hóa đơn cho anh để anh chụp hết lại là gồm những cái gì Vâng. thì theo như yêu cầu ấy. Ngoài ra nữa cháu biết không, để còn mua túi quà để đóng ấy, nhân mình đi vào cái đợt này rất là hay này, là nhân vào ngày lễ Giáng sinh. Vâng. Đấy, mình nên nó mới có ý nghĩa. Mai chú về rồi, cho con ở với chú một tí. Nó có đâu. Chú không về, cô nhà. Có ở đây không? Ý là về ý là cháu về trước 15 phút đi. Anh phải ngoan lên nhá. Bây giờ là bác dõi theo từng bước một đấy, trên đấy là bác toàn có người quen người thân đấy, là biết hết, bác lấy số điện thoại rồi. Bác ơi. Cá biệt. Thưa anh, hôm nay có nói được lời cảm ơn gì không đây? Có nói không? Có nói được gì không? Cũng được, cũng thấy. Nhưng mà cháu có nghe rõ không? Cố gắng. Không. Cháu không nghe rõ gì. Kiểu như là chắc mà cũng có cái sự thấy cũng cố gắng. Thay đổi cái gì? Thay đổi. Tại vì đấy là do môi trường mà. Nó con này cũng nhận biết là cũng tốt mà, nhưng mà có cái là không tốt đâu, chỉ là do là mẹ là với hai nữa là dạy dỗ nó không đến nơi đến chốn, cho nên là Châu Anh tuy thế thôi cũng là đứa trẻ bị bất hạnh mà.
Cũng là đứa trẻ bị thiệt thòi ấy Thiệt thòi. nhá. Khi sinh ra là không có bố nhá. Ngoài ra nữa là mẹ thì bị ảnh hưởng thần kinh, cho nên là cứ phải sống ở bờ bụi rồi bờ đường rồi đi ăn xin. Thế mà bây giờ được như ngày hôm nay là cũng phải cố gắng lắm. Không phải, chính vì thế là bác mới thương là với chăm sóc để mà làm sao có cái chữ ấy, để mà mai kia lớn lên nó bằng bạn bằng bè, không bị là kiểu dạng như là cháu nó được ít học hành thì khổ thân nó ấy. Mẹ thì cũng chỉ biết thế thôi, cũng không quan tâm đến con cái được, bởi vì trước này